peut dire que pour les gistes, si on applique la CGH, on arrive à une classification de myétinène améliorée. Vậy thì đối với lại Mujit thì người ta cho rằng là cái phân loại mà hiện tại ta đang sử dụng của mytilene đấy là rất phù hợp với phân loại sinh học phân tử. Từ cái yếu tố sinh học phân tử đó nó sẽ suy ra là các cái yếu tố tiên lượng rất tương hợp về hai cái phân loại đó. Alors après ça, on a pris un groupe de synovialosarcome. Donc on l'a fait en SynSarc, donc profil d'expression, en génomique index, en CGH, et le grading de la fédération. Vous voyez que SynSarc et surtout le génomique index sont meilleurs que le grading histologique. Đó. Thế thì người ta phân loại cái nhóm thứ hai là đối với cái sarcom, synovial sarcom. Thế thì cái phân loại thì SynSarc là tốt hơn với phân loại của mô bệnh học. Đấy là có cái sự khác biệt. Alors, vous savez également peut-être que chez l'enfant, le synovialosarcome a un meilleur pronostic que chez l'adulte. C'est la même tumeur. Chez l'adulte, ça donne des métastases dans 60 à 70% des cas, et chez l'enfant, dans 20 à 30% des cas. On a voulu comprendre pourquoi. Et si on regarde, cùng một loại u nhưng mà trẻ em ấy thì tiên lượng khác với của người lớn, mà người ta cũng không biết là tại sao. Le génomique index, il reconnaît parfaitement ceux qui n'ont pas de métastase de ceux qui ont une métastase. Vous voyez, il y en a 4 qui ont fait des métastases, c'est ceux qui ont un génomique index, et les autres qui n'en ont pas fait n'ont pas. Ça veut dire que, en fait, chez l'enfant, la stabilité chromosomique est plus importante que chez l'adulte. Plus on devient vieux, moins nos chromosomes sont stables. Et c'est pour ça sûrement qu'on a des tumeurs à instabilité chromosomique qui évoluent, quoi qu'on fasse. Alors que chez l'enfant, c'est beaucoup plus stable, et ça peut expliquer pourquoi chez l'enfant les tumeurs ont un meilleur pronostic et pourquoi on en guérit plus. D'accord. Thế thì cùng với cái synovial sarcoma này thì người ta nghiên cứu ở trẻ em và người lớn thì người ta thấy rằng là cái sự bất thường, bất ổn định của cái chromosome của trẻ em thì nó nhiều hơn của người lớn, và lý giải tại sao là cái synovial sarcoma ở trẻ em nó tốt hơn, nó ít di căn hơn đối với người lớn. Alors après, on s'est intéressé au stump, les tumeurs musculaires lisses à potentiel incertain. Vous savez, au niveau de l'utérus, on a des leiomyosarcomes, des leiomyomes, et ce qu'on appelle des stumps. Cái nhóm nữa là cái nhóm mà sarcom u cơ trơn của tử cung, mà cái u stum ấy là cái u cơ trơn có cái tiềm năng chưa xác định nhé. Alors la définition de stump n'est pas très objective. Si vous avez un pathologiste anxieux, il va avoir beaucoup de stump. Si vous avez un pathologiste sûr de lui, il n'aura pas de stump. Cái này thì nó cũng là phụ thuộc vào cái kinh nghiệm của cái bác sĩ. Nếu mà có một số người thì đưa ra rất nhiều các cái u để cái tiềm năng năng tính, hoặc là có người thì không. Nó hơi chủ quan một chút. Donc là aussi, on a fait le génomique index, et là aussi, ça marche très bien. Vous voyez, ça c'est les leiomyomes, il n'y a presque pas d'anomalies. Les leiomyosarcomes, il y a beaucoup d'anomalies. Les stumps avec un index génomique inférieur à 10 ont un bon pronostic, et celles-là ont un pronostic plus incertain, elles se rapprochent des leiomyosarcomes. Donc ça peut aider à séparer les stumps entre leiomyomes et leiomyosarcomes. D'accord. Vậy thì người ta nghiên cứu cái cơ trơn thì người ta chia làm 3 nhóm, là nhóm này, nhóm ác tính leiomyosarcome rõ, và cái nhóm mà ống lượng trung gian stum ấy. Thế thì cái nhóm này thì không có cái bất thường nhiều về sinh học phân tử, cái nhóm kia thì rất nhiều cái bất thường, và nhóm stum thì có 2 nhóm loại gần với ác tính hơn thì có rất nhiều cái bất thường, thì có thể xảy ra cái nhóm bất thường nhiều để sang ác tính, và một cái nhóm thì rất nhiều. Thế thì cái đại là Borderdine là chia thành 2 nhóm. Đấy, ta cũng biết là vậy thì nó giải thích là có cái sự bất thường của sinh học phân tử, nó sẽ làm cái lý do để chẳng hạn ác tính hay không. Donc le grading moléculaire,
il repose principalement sur le profil d'expression de 67 gènes pour les sarcomes agénomiques complexes. Pour les gystes, les synovialosarcomes, les jetos, ça repose principalement sur la CGH et l'index génomique. Vậy thì cái phân loại gốc của chia phân tử thì đang tiếp diễn, nhưng hiện giờ đến giờ phút này thì người ta dựa lên cơ sở là 67 gen, sự biểu hiện của 67 cái gen, và kỹ thuật thì hơi khó. Người ta sẽ cần kỹ thuật làm trên ARN thì người ta sẽ đưa ra kết quả tốt hơn. Đôi khi thời gian tới thì có thể sẽ làm được trên paraffin và lốc, và đặc biệt là ba cái nhóm mà đã có cái số lượng nghiên cứu nhiều như sarcom bao hạt dịch là cái sarcom tiểu viên này, sarcom hai là u cơ trơn, và cái đầu tiên là synovial sarcom tiểu viên này. Đấy, thì ba cái đó là có cái dữ liệu đã rõ ràng, phân biệt được giữa gradient của sinh học phân tử. Nếu như có bất thường nhiều thì ác tính. Alors le gradient de type SINSARC, le profil d'expression, il nécessite de l'ARN, et jusqu'ici, il y a peu de temps, ça nécessitait du matériel congelé. Maintenant, on peut le faire à partir de la paraffine et sur microbiopsie par une technologie nouvelle qui est la technologie nanostream, et ça marche très bien. Vậy thì bây giờ bắt đầu chuyển dần sang cái paraffin rồi, và với cái technique mới bây giờ là hoàn toàn có thể làm được, chạy được. Alors en conclusion, souvenez-vous que le risque de récidive locale d'un sarcome dépend de la qualité d'éclairage chirurgical. Le risque de métastase dépend du grade en général. Ça peut être le grade histologique, ça peut être le grade génomique, ça peut être le grade moléculaire d'expression. Tóm lại thì cái nguy cơ tái phát tại chỗ thì phụ thuộc rất nhiều vào các phẫu thuật. Cái nguy cơ di căn thì phụ thuộc rất nhiều vào độ ngộ học, và có lẽ là phụ thuộc vào độ ngộ học của siêu phân tử, độ ngộ học của sự ổn định gen. Đó, thì có ba loại cái độ ngộ học đó, độ ngộ học của gen, độ ngộ học của mô học, thì nó dẫn đến là cái nguy cơ có di căn hay không. Si on est optimiste, on peut penser que grâce à l'intelligence artificielle, le grade reviendra à la morphologie. Parce que dans la morphologie, il y a beaucoup plus de choses que nous, ce qu'on voit. Đối với Uzit thì gác mô bệnh học cực kỳ quan trọng, rất là tương hợp với lại cái gác của gen của sinh học phân tử. Des questions? Các bạn